Xin chào tất cả mọi người, trong cái video lần này thì cô C và Trang My sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc khăn choàng dài. Thì ở đây nguyên liệu mình sử dụng là sợi canxi đan bay của Trung Quốc ạ. Kim móc là kim 2.5mm. Ngoài ra thì mình cần sử dụng đến kéo và kim không nữa thôi. Rất là dễ, trong những cái sản phẩm của mình thì mình không đặt nặng quá nhiều phụ kiện cho cái sản phẩm ạ. Ở chiếc khăn này thì sẽ cần có 6 mũi cho một hoa văn, cho một họa tiết. Do vậy là các bạn sẽ lấy cái số mũi bính bắt đầu ấy, chia cho 6 và dư 1. Với một mũi, cái đấy là cái mũi bên rìa. Bên rìa khăn thì các bạn sẽ cứ chia cho 6 và dư 1 nhá. Ở đây thì trong cái sản phẩm này thì mình sẽ lấy, đối với cái khăn của mình ấy, thì là mình sẽ gây 85 mũi bính. 85 mũi bính để bắt đầu. Đấy, là chia cho 6 và dư 1. Các bạn tùy theo cái kích thước khăn mà các bạn mong muốn nhá, thì các bạn có thể giảm đi bội số của 6, tức là tăng giảm. Các bạn cộng thêm 6 và các bạn giảm đi 6, hoặc cộng thêm 12 giảm đi 12, 18, 24 gì đó ạ. Thì tùy vào cái kích thước khăn mong muốn của các bạn mà các bạn điều chỉnh cái số mũi bắt đầu như vậy. Miễn sao là nó chia cho 6 và dư 1 là được. Đầu tiên ạ, mũi bính ạ. Quấn một vòng quanh kim ạ. Mình cầm đây cho dễ móc nhé. Sau đó là một mũi này, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cái mũi bính này nó rất là dễ đúng không ạ? Thì các bạn cứ tiếp tục như vậy nhé, cho đến khi nào mà các bạn được mình sẽ tiếp tục cho đến khi mình được 85 mũi bính thì mình sẽ dừng lại ạ. Với cái hàng mũi bính thì các bạn móc lỏng tay một chút nhé, để nó không bị tức là cái hàng bính này nó không bị co so với những cái hàng về sau ấy ạ. Thì sau khi xong 85 mũi bính như thế này thì mình sẽ đi vào cái hàng hoa văn thứ nhất nhé. Cái khăn này khá là dễ đấy ạ. Hoa văn thứ nhất thì đầu tiên các bạn sẽ đi giúp mình là 2 mũi bính. Mình để tay ở đây để các bạn dễ nhìn này. Là tức là còn trước một mũi đấy thì là 2 mũi bính này. 2 mũi bính này mình sẽ coi là một mũi kép vào cái vị trí mũi bính đầu tiên này nhá. Thì các bạn sẽ không đếm mũi này nữa này. Sau đó thì các bạn sẽ cách 2 mũi móc vào mũi thứ ba. Tức là 1 này, 2 này, mũi thứ ba móc mũi này. Đếm từ kim móc sẽ là 2, 4, mũi thứ 6 từ kim móc ạ. Mũi thứ 6 từ kim móc. Thì mình sẽ móc là một kép 2 bính, một kép vào đó giúp mình. Một kép này, 2 bính này, một kép này, vẫn vào cùng một chân ạ. Sau đó tiếp tục 3 bính. Các bạn cách bên dưới 5 mũi. 1, 2, 3, 4, 5. Móc vào mũi thứ 6. Cũng vậy, một kép, 2 bính và một kép. Cái hàng này mình chỉ lặp lại như vậy thôi. Và một kép. Mình cứ lặp lại như vậy thôi nhá. Đây là 6 mũi cho một hoa văn mà. Thì lại 3 bính tiếp này. Sau đó đếm này, 2, 4, 6. Mũi thứ 6 thì mình móc một kép, 2 bính, một kép vào đó. Các bạn cứ lặp lại như vậy nhé, cho đến cái vị trí gần cuối hàng ạ. Thì cứ như vậy đến cuối thì các bạn sẽ còn chừa lại 3 mũi như thế này nhé. Thì các bạn sẽ không thêm bính ở cuối, mà các bạn ở sau cái cụm này nhé, các bạn sẽ móc giúp mình một kép và cái mũi bính cuối cùng này. Là cách 2 mũi nhé. Cách 2 mũi móc vào mũi thứ 3, một mũi kép ạ. Như vậy là mình xong hàng thứ nhất ạ. Dạ, đầu bên này như này ạ, đầu đây như này ạ. Sang hàng thứ hai thì tại mỗi cái vị trí khoảng trống 2 bính ở giữa này, các bạn sẽ móc giúp mình là 4 kép và 3 bính xen kẽ lẫn nhau nhé. Đầu tiên nhé, các bạn sẽ đi lên 2 mũi bính này,
Hai mũi bính này mình sẽ coi là một mũi kép bắt đầu. Quay đầu ạ. Thì trên một cái khoảng trống hai bính này các bạn sẽ móc là 4 kép và 3 bính sau lên nhau. Một kép này, một bính này, một kép, một bính, một kép, một bính, một kép. Sau đó tương tự. Sau đó khoảng trống bên cạnh các bạn cũng móc tương tự nhá. Mình sẽ không cách bính như ở chỗ dưới này, mà các bạn móc luôn sang bên này. 4 kép và 3 bính xen kẽ lẫn nhau. Một bính, một kép, một bính, một kép, một bính, một kép. Cứ tương tự như vậy các bạn lại sang cái khoảng trống hai bính tiếp theo và móc như thế nhá, cho đến khi hết hàng ạ. Đến cuối hàng thì các bạn cũng sẽ thêm một cái mũi kép ở đầu bên cạnh này. Thì mình sẽ móc một kép vào cái mũi bính cuối này. Móc một kép nhá để kết thúc cái hàng này ạ. Đây là hàng 2 sau khi hoàn thiện đấy ạ. Sang hàng thứ ba thì mình sẽ làm gần giống như hàng 1. Các bạn sẽ móc một cái cụm, một kép, hai bính và một kép vào cái khoảng trống một bính ở giữa này nhá. Ở giữa mỗi cái cụm này và cách nhau bằng 3 bính. Cũng tương tự thì mình sẽ phải đi lên hai bính. Mình sẽ đi lên hai bính, hai mũi bính này sẽ được coi như là một mũi kép này. Các bạn quay đầu. Khoảng trống ở giữa 1 2 3 này, cái giữa này thì các bạn móc một kép, hai bính, một kép. Sau đó là 3 bính ạ. Rồi sang khoảng trống giữa ở bên này các bạn cũng thế, móc một kép, hai bính và một kép vào đây ạ. Sau đó là 3 bính. Thì cứ tương tự như vậy sang cái khoảng trống một kép, khoảng trống một bính ở giữa này, các bạn lại móc một kép, hai bính và một kép. Cứ như thế các bạn lặp lại 3 bính rồi một kép, hai bính, một kép cho đến cuối hàng này nhá. Đến cuối hàng thì cũng tương tự là các bạn sẽ móc thêm một mũi kép nữa vào cái mũi bính thứ hai này. Mình coi đó là một kép mà, thì coi như là một kép từ với một kép nhé. Đây là sau khi kết thúc hàng 3. Thì từ hàng thứ tư trở đi các bạn sẽ lặp lại hàng thứ hai, hàng thứ 5 mình lặp lại hàng 3, hàng 6 mình lại lặp lại hàng 2. Cứ như vậy nhá, các bạn sẽ lặp lại cái hàng 2, hàng 3 cho đến khi nào cái chiều dài khăn của mình đủ. Thì chiều dài khăn thì tùy theo cái sở thích của các bạn nhé. Các bạn thích quàng dài hay quàng ngắn này, như thế nào, hoặc là kiểu quàng khăn ấy, các bạn muốn nó quàng như thế nào ấy thì các bạn có thể đo trực tiếp theo cái kiểu đó. Còn thông thường thì cái khăn của mình ấy nó dài hơn kích thước người mình khoảng từ 15 đến 20 cm. Đây là sau khi mà mình đã móc đủ cái chiều dài rồi nhá, thì các bạn sẽ dừng hàng cuối là cái hàng giống như hàng 1, giống như hàng 1, hàng 3 ấy. Cái hàng này hàng lẻ. Sau đó thì các bạn sẽ móc một cái hàng mũi đơn bao vòng quanh cái khăn này giúp mình nhé. Thì đầu tiên này mình vẫn đi lên một bính. Các bạn quay đầu mình móc cái mặt này. Thì trên cái cạnh này nó sẽ rất là dễ, vì cứ một mũi bính thì các bạn sẽ móc một mũi đơn vào nhé. Một mũi bính hoặc là một mũi kép, tức là cứ tương ứng với một mũi thì là một mũi đơn ạ. Thì ở đây cái một bính đầu tiên ý, đây là một bính đầu tiên nhé, thì các bạn sẽ móc luôn vào cái mũi này một mũi đơn. Sau đó sang bên cạnh này một kép, các bạn móc một đơn. Bên giữa này là hai bính thì các bạn móc hai đơn vào cái khoảng trống hai bính. Sau đó là một kép thì mình cũng móc một đơn. Tiếp đến là 3 bính.
thì mình móc 3 mũi đơn. Thì các bạn cứ tiếp tục như vậy, cứ một mũi kép hoặc là một mũi bính thì mình móc tương ứng là bằng một mũi đơn cho đến hết cái đầu, cho đến hết cái hàng này nhá. Đến cuối hàng thì mình sẽ đi sang cái cạnh bên của khăn này. Thì ở cái mũi cuối, cái mũi này nhá, các bạn sẽ móc giúp mình là 2 mũi đơn và một chân. Sau đó sang bên cạnh cái mũi bính này, các bạn sẽ móc 2 mũi đơn và một mũi. Để mình xoay sang nhá, xoay sang cái này cho nó tròn. Sau đó nhá, thì trên những cái mũi bên cạnh này thì tại cái vị trí mà mũi cái mũi kép này nó sẽ dài hơn, do vậy là các bạn sẽ móc giúp mình là 3 mũi. 3 mũi thì một mũi các bạn sẽ móc vào vị trí này. Đây ạ, các bạn nhìn mình nhá, chỗ này thì móc thêm một mũi đơn nữa này. Sau đó là một mũi đơn vào cái đầu này của mũi kép. Trên thân của mũi kép này thì mình móc 2 mũi đơn. Sang mũi bính này mình móc một mũi đơn thôi. Sau đó lại lặp lại như vậy. Một mũi ở trên đầu, 2 mũi ở ngang thân, một mũi vào cái chỗ bính để cho cái đường này nó được thẳng á. Thì các bạn cứ làm tương tự như thế này cho đến hết cái chiều dài của thân khăn nhé. Đến cái phần cuối á, đến cái phần cuối thì các bạn sẽ lại các bạn cũng sẽ móc như vậy. Mình cái phía bên này mình móc 2 mũi, rồi phía bên trên mình móc 2 mũi để xoay sang cạnh. Và trên cái cạnh này thì cũng tương ứng với một mũi bính thì các bạn móc một mũi đơn. Sau đó thì sang bên này cho đến cái hết vòng quanh cái khăn nhá. Đến cuối cùng nhá, thì ở cái mũi cuối này các bạn sẽ móc sau 2 mũi này mình móc thêm một mũi vào đây nữa. Rồi sau đó các bạn sẽ nối vào vị trí mũi đơn đầu tiên này bằng một mũi trượt để kết thúc ạ. Bước cuối cùng là dấu chỉ. Thì tại cái vị trí cuối này nhá, các bạn sẽ móc vào các bạn sẽ khâu vào cái chỗ mà mình móc mũi trượt ấy để đưa chỉ ra đằng sau nhá. Thì chỗ nối này của mình này, nó sẽ im như thế này ạ. Sau đó thì các bạn sẽ luồn ở dưới những cái mũi móc này để mình giấu. Ở đây thì nó có cái hàng mũi đơn nên là giấu rất dễ. Khi giấu thì các bạn sẽ tạo một cái thắt nút như thế này cho mình, bằng cách là mình khâu ngược lại chỗ này nhá. Tức là khâu lại ngược lại 1 giây để tạo cái điểm nút ấy, cho nó cố định cái dây, giấu của mình và nó chắc hơn. Sau đó thì các bạn lại tiếp tục giấu. Mình lên giấu chỉ dài ra nhá. Giấu chỉ dài ra cho nó chắc ạ. Thì các bạn cứ tiếp tục như vậy, mình giấu cho hết cái phần chỉ thừa này và toàn bộ những cái chỉ thừa khác ở trên cái khăn ạ. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái khăn như thế này rồi ạ. Cũng rất là dễ móc, mình chỉ có 2 hàng hoa văn lặp lại thôi. Và họa tiết của nó đơn giản mà cũng rất là bắt mắt đúng không ạ? Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Rose by Trang My để nếu như các bạn thích những cái video của mình. Và đừng quên bật thông báo để cập nhật những cái video mới nhất của mình nhé. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.